nhớ rồi số chia ở xe mình có bé từ nó là World Tour đó 2023 Happy New Year cho nên số lấy số tua cho mấy rong không yêu nhiệt gì cái tin này cha sợ đâu cũng chú ý ya show nó hay show rong đó cũng kia cũng từ DJ đó từ bắt xí lô cũng tôi show lúc đấy chờ El Salvador đó El Salvador hay lúc đấy chờ number chỉ cho chua cho show nó là đó để cho nên đấy một cái món COVID-19 thế chỉ tao một giờ tới chờ đi rồi trong đó thì chẳng có lý do là nó họ có thể chờ đến nó cái nhau dùng kia chỉ nên nhớ lên trả lời chỉ tao chỉ nên đến đấy là thế à tại sao chỉ nhớ hồ lú capital city San Salvador đó San Salvador nó tới lú capital lú xe chỉ nên chờ đợi. Good morning, my viewers. Today I'm showing you El Salvador. El Salvador is number 59 countries we visited. Okay, so today we are in San Salvador. Today is January 2023. El Salvador is a very small country. It's located in Central America. It borders Honduras and Guatemala. It's a very small country. It's made of volcanic rock. So there's over 20 volcanoes in this country. And most of the lands are rugged, rocky mountain, not very arable. Thank you. Ta xin nói là chùa flea market. Chỉ cho thọ này, ta xin nói tới tỏi giờ là vừa chỉ cho thọ cá cơ. Ta xin nói tôi là San Salvador này, nhau San Salvador. El Salvador nè, chỉ cái ta tỏ là vừa chỉ mang trên đông nón nong, thưa nú nè, không mang đâu chấp lời đi, cái ta tỏ là chùa là lúc flea market đó nè. Chỉ cho ta xin nói là một vừa cho trả cho nhà nó chọn nhau vô xí, chỉ chỉ cái bán này vừa ít bán được cái là mà, cái vừa cho ít đô la plo luôn nè, cái vừa cho mua mình gì nè mà. Vô cho đa rồi đó. Vô sao? Nó cái trời nó xí nhẹ rồi. Như là vô cầm mỏ đó. Đi lú trâu đồ la nó. Cái xí ó lú vậy này cả lú cổ đồ la nó. Nè, ta xin nói nhá, San Salvador nè. San Salvador là lúc capital city of El Salvador nè. Thì người ta tỏ là vừa souvenir thế vừa của món đông lúc nào người họ biết cái họ thua nhau San Salvador đó nữa ta chỉ nói giờ lúc ý thì ở trên này ngồi bé người hai đứa này thì người trò tua chùa cho tới chờ nhau cắn tu nó đồ lợi cho view ở đây chủ rong xe rồi họ tính to hay thì chờ chỉ tao mùi giò cho là đây chùa ta chỉ lúc nào người trò biết tua là because COVID đua là nó chỉ người tao tua mùi giò chỉ người tao cho tới chờ nó đồ này sai đua nữa ở đây cho xe lùi ở thành tàu tràn tàu giả đồ này sai nè mà ta làm mình đâu cơ lo thì sao giờ có cho một bé trâu sao rồi chúng ta tội tấn khủng nữa ít lắm mà dần tôi này sai ở ban tối trong cô cười nữa giờ ban tối nữa cái giờ lúc bé nữa tí El Salvador hả ok cái tối có mỏ luôn chả El Salvador thì tiền nữa thì tiền chia đào này à tôi tiền nữa ok xem còn皮个都超够了，xe thiết đâu mà皮cái都超tao. Đúng rồi, lo tao còn mòn đông chỉ có dòng một thua nữa. Tao còn mò thì dùng đâu cơ đấy, tao còn mò tôi thì dùng đâu chảo vậy. Phải luôn. Tao đó. Sao là nó cho pupusa đó. Pupusa cho cá chép lại nhá San Salvador, El Salvador nữa. Cho nên lấy cho national dish nữa nè. Chỉ là cho lúc nào lấy ăn no nữa mà. Cái chân chúa đó. Cái chân chúa này xương gai, xương tàu, xương cheese đây nè. Tay nó tá tàu con chúa. Chỉ là rổ nó no đó. See you. Two for her, two for me. Different kind. Okay. Okay. Yeah. Ok. Đấy rồi. Rổ. Nó là lấy cho lỗ cổ. Xì rổ nó bể nó. Rổ nó. Gì? Ok. À lấy rồi xay. Có phú sản nữa. Kia chạy chỗ nữa. Đi xí rồi đi chảo. Chỉ tao nó đùa đi theo.
nó có dish cá chép lời nó để chờ quý yếu cái juice à giờ luôn lên lò nữa Chết chừng. đó nè có gì đó gì ok nó ta mà thế à Thế trong. 그렇죠? Signor, quanto questa? quanto costa? Oh, $2. Okay. 그렇죠? All đồ là nè Chứ còn nó all gì mà. cái liệu cú sa chứ bộ cú bao nhiêu cho lúc lâu luôn yên nọ đấy Sa chứ. còn ít nữa cú chỉ xì thế à Cho lấy popusa. khá đồ là đấy chỉ chỗ chỉ khá Thay đồ lọ. cú thayแต่nó mà rồi đấy rồi nó ấy Cho nó cho lấy tiền rõ chấp rồi tôi El Salvador giờ chuẩn no nữa mà. Giờ nó cho chúa nó mà hay cái cá chấp rồi national dish nữa nè chị. Tôi cho là chỉ no cho chúa nó. Là chỉ lần xe tàu nè. Chỉ no cái này hay tôi El Salvador nó mà chuẩn no cho chúa nó theo cá nữa mà. Thì chỉ cũng sang sẽ cá chả. ví dụ ý vậy thôi ý vậy thôi lâu dài được nữa rồi là cái con chả ba giống như chỗ nó cho corn flour bây giờ rice flour Gracias. được tortilla nè. Để cá theo. nó ok xa cái lúc tỏ có sẽ thì ó được coi Thế chi theo. đó được có một chi à hoặc là có sẽ mua chi rau à giờ chúng chúa Cho nên là rau theo ít cho nhiều. Để cho nhiều seasoning. nó ok Ok thế mà. ok Nếu họ có chỉ cá hẹn cái gì ok. chị cũng mà xa trong này nữa Cái nó cho popusa. Popusa. thì cũng có dài dài trong này nó thì thấy cái này bây giờ nó còn chúa ấy nó mất phiếu để cho nó cũng là thì mà mất búa con chúa gì mà Cái đó rõ. ôi cái này là tổ à Tổ là. nó mất tổ mix đâu nó là ăn gì chẳng chớ Ăn gì ăn ta? đâu có chúa thế đó đấy gì cho nhẹ hả this Đó. one cho nó Lúc ấy nhiều cái sao? cho nó có cái này bean chẳng chớ some sort of paste Dạ. to nó không cho chua ra thế nào Là cá đồ là hẹn cái gì dù ha cá chỉ hẹn lạnh nó. Tôi hay là chả hẹn. nó tự phá đùa Nếu muốn đâu giả cha thế để mà xử lý giả thế mà. không đây đâu Là cho juice sang sẽ cá giả. apple juice nó tức là nhớ là lấy Có sao cho chơi thôi nhiều phải vô cái đó. Tôi cũng vài cho nó slow cho chơi thôi mà chơi cá. apple juice Thì so đó cũng sao sao. chẳng tớ thế chỉ tớ mua đó cái gì Sẵn nó hơi chị. không mà xa xí cái chẳng Cá rồi. cá rồi Very crispy. nó có cái gì mà Hay gì sao? cái gì đó nhưng tớ tới đấy chỉ cũng sai đến chả cái gì Cá ha. Nhưng cá theo. cái gì đi làm bê chỉ chút thôi đúng cái chuyện tớ tới đấy chỉ đừng bỏ này tớ bỏ thì tớ bỏ Rong cơ lắm. Lúc này là Salvadorian lúc cathedral nữa, lúc church nào mà, thì ra là nhau này là the Central Historical Area, ra rong nào mà cho government building thì theater thì công trình chân nhau nó là mà, thì lúc tới chơi El Salvador nó mà mê nữa, major lúc state Massachusetts nữa, đó là từ Malaysia lan tụi này nhau nó là thế. Chỉ vậy lúc tới chờ nên nhau tuốt chập rồi nhau Central America nó mà El Salvador rồi nó cho giờ nó lúc tới chờ nó chừng sọt nhẹ nữa mà chừng sọt nhẹ cho mình nhiều thế chuyện nó mà không tiếp theo không có cười đâu nông mà chúng ta ra luôn cho nông nó vào sẽ được tốt pu nè hồi lúc bên nó giờ huli cha National Palace National Palace Palacio National giờเขาnóiเขาจะรองนั่นเนี่ยSan Salvadorนั่นนะเขา City Center นั่นลูกเอ้ยจะcho nên muốn gìต่อเต้นnó hậu thế muốn xóa là tê va chơiจะรองnèแต่ฉันเอากูจะนี่เราไม่ชัวร์ลูกcathedralนะแล้วถ้าต่อท้องว่าจืดตีนะมา
Cũng believe lúc này Spanish ủa nữa, tao đi pro chỉ bỏ xong là lại, không có thêm một nữa, thật tiếc cơ. Ồ, lúc nó phát xỉ nữa. Tại vì nó ở cho nên là một số lúc National Theater ở El Salvador nữa, là chỉ lúc nào lúc trong chap là một số lịch trâu bùa từ lúc trong nhà họ nữa, chỉ ở ta tỏ cho nên là một số nữa. Nhớ bé xưa. Nó là Central Historical Area chứ, cho vật chất chẳng chẳng nhau rồi nó tả nữa mà. Cú biết rồi đấy chỗ Hmong sẽ đó nữa, thoát sai tòn đấy chỗ Hmong nhá là Hmong bò tí xí làm mù, còn cú nó nữa, cú bao tiền này sai cú cho video nó chứ, họ ổn đấy chỗ nữa, giờ này nhỉ, nó chỉ subscribe thế thumbs up cho cú nữa mà. Lúc nào cú cho lúc tới chờ El Salvador rồi này sai, lúc tới chờ này giờ lúc năm bữa chi cho chua nữa, sau nó ưa này gì tôi mua giờ. Nhau Central America nó chỉ lúc nào tới lúc chỉ cho chua là, cú thoát giải này cho cái tin năng trả nhau sang tu cú khá thì nên là nó ư sửa thế à, ở trong đó nè, cú biết rồi nên mình chỉ lúc tới chờ El Salvador nó nên chờ sợ nhẹ nữa,แล้วmua xa lan tụi nên nhau nó, lúc tới chờ nó mua lại xa lan tụi nên nữa mà, ta xin đợt nên có percent đợt xa lan tụi nên đến nó kỳ cha li chỉ đòn chỉ cho tôi in nữa nè, hai linh đợt tụi nên bao là chờ sợ nhẹ cơn gầu lên nè mà. Mua cái xin đầu xin tua họ non đầu hành li lúc tới chờ này lúc hold the world record for the highest murder rate nữa lúc tới chờ nên tua chống chập lời một số li trâu chỗ gì tua phơi ít bùa phá lên đó mà lâu đi khó khăn thổi ít phá ở phá cổ san thì có record nó chừng nhỏ cho nên nó lúc tới chờ này nhiều rong mình chỉ là ta xin nó nè cho họ tụ lát thăm bàn chia là nhau nó chỉ nếu mà cho gangster cho crooks nó cho nên phê họ cho một cơn đau hành lừa chỉ tại vì nó bé tuần là ít nhiều chỉ cho một xin đầu xin tuần là nữa ít nhiều chỉ chọn trái bồ ly bé pro xong giá ta là của bé đồ nếp bao lúc tới chờ năm mà bộ thủ pro chỉ xong ta là nữa mega nó chú mega nhưng chỉ bảo rong bé sừng mega tôi xua lúc tới chờ nó vì thì mua xin đầu xin tuần thì mua cái tu sa tu nhiên lo hình nó là mà ta chỉ tu president ta chỉ nó là mua cho nên phê nó cơ chống hình là chỉ cho mua cho nên phê nó là chỉ bây giờ thì tàu tua ô xì họ nó nữa giờ lấy thì đã cắt cho nên mình cả là nên tới tới chờ nó tôi muốn nhau họ nó tôi xùa tôi thông thiêu để cụ biết nó tôi nên bao giờ chứ gì有邊個做到 National Theatre 啦？我好似係冇估贏咗啊！一估嚟嘅嘛，你使做嗰個呢家好啊！我真的，cụ biết sao mình chỉ history cho lúc tới chờ nó cho nên lòng nữa, chỉ là cổ phá sông ta là lớn, đó cho họ lúc tới chờ El Salvador nó sẽ trở nên tôi chạy chu là không cả lúc tới chờ nó ba nâng đã hù lý trả nữa, biết thầu cổ phá sông là mù cho nên số là cả lúc tới chờ nó giờ trở nên hùa áo mệt nữa áo mệt chế tan nữa chế mà trở nên Mayan là cả tôi ít đủ chế mà là cho trở nên toe nữa nè toe cả ít đủ ta chế mà là cho nên pupil thôi cho nên pupil nó cả ta lúc tới chờ nó chế cho Spanish từ ghi tôi muốn nè ghi tôi một cả lúc tới chờ nó tôi bé bùa xong chế cho nên nó mà tôi independent từ cho Spanish thôi ít chế gì bọn nên ngồi là muốn nè chỉ lúc tới chờ nó lâu rồi mua lý ít bùa gì cho xong rồi cũng biết rồi nên là lúc tới chờ El Salvador nó lâu lúc tới chờ El Salvador tôi ít bùa gì cho xong nó nè mà có history mua lên đó biết rồi em không cụ thể là ít đồ lại nhiều rồi anh cứ play đôi nào yeah gracias señorita señor thank you không bao nhiêu mình nó lâu nhọt sao
Tây rồi thầu là tôi independent là mu nữa, thầu ít xe gì qua cổ in là mu. Thì nhân từ city center nhá hồ San Salvador nó. Rong go cơ. Thấy gì tao nó đối này sai. Ra nó chỉ ra rong nữa. Lúc tới chờ El Salvador nó chẳng sợ nhẹ. Thêm một xin đầu xin to. Một cái một cái. Tại mình tụi mình nhỏ to hành, cho họ là chỉ mua rau mua món nó. Cho nhóc về hai rong về rural area nè, cho nhóc chỉ nhóc hôn rong nè. Lỡ chọn nhẹ chỉ lỡ mua malnutrition hành chỉ lỡ to hành nè. Cho mình nhỏ mê nè. Thì lúc tới chờ chọn nhẹ hơn. Họ đỡ thì lấy xí nè mà. Okay, I'm gonna tell you guys why El Salvador is poor. El Salvador is poor due to crimes and violence, governmental corruption, low levels of education, lacks of opportunities, and low paying wages. These issues impact the daily lives of Salvadorians looking to escape poverty. One of the main reasons El Salvador has high poverty rate in 2022 is crime and violence. High levels of crimes and violence impact the daily lives of most Salvadorians, especially those living in poverty. Many families and individuals live in poverty have to worry about crimes and violence, then spending time looking for ways out of poverty. Also, most family or individuals living in poverty can only afford to reside in areas with high crimes and violence numbers. Living in these areas means having less access to employment and proper education. Areas with high poverty levels have a hard time attracting new businesses or investors. Therefore, the unemployment numbers in these areas are higher than in safer locations. Education also gets affected by crimes and violence. Fear of crime discourages parents and children from attending high school and enrolling in universities. Government corruption by public officials has affected the levels of poverty in El Salvador. Over the last 25 years, the country has encountered many corruption cases at different levels of government. These public funds could have been used to help individuals out of poverty. However, they end up in hands of corrupt public officials that use them to enrich themselves and their family. Thank you. Lúc xưa nó cho nên là một số hậu coconut nè, rồi nó mà cho coconut nên tôi chopเลยnè, kiểu như thò hậu nè, tên nó chỉ khổng hậu, chứ tôi chỉ nói là gì là cho ta là chop bùa nữa nó nè, nhau San Salvador nè, thì chỉ có tới còn đi thò là, nhưng mà thò cho gì chè đối nó, thì do cá hành nó là xia hành nó, thì là nó mà nó đó cái lúc tới chờ nó lớn mua coastline của Pacific Ocean thì lớn mua coconut nha, thì nếu ta tỏi vào hồ cho nhau bị non ta, nếu mà thong đó là, ở cái hồ cho nó thì ta sẽ, bây giờ thong cái cho fresh, nhưng mà hồ cho fresh, bây giờ hồ nè, người ta tỏi vào thò đối nè, cho coconut nè, lo hay ổn, sẽ nhiều ổn chả. Hòm này. Ôi. Lo hành liêu. Lo chả to hầu nè.
fresh đó ít lúc nào ít đoạn chỉ cho sao ít đoạn chỉ cho chị bây giờ cần gọi lên nhá San Salvador nè cái lần trước cũng nó còn hậu fresh up rồi à yang coconut yang coconut mà cái gì kia nè chỉ nhau hơn luôn là dù ai nó hồi cái sao là do nó giờ hậu nè ít lẽ nó tới mà ta không có gì thay đổi này sai hết giờ tôi là nó mà lo gì hay nó tới nhiều tôi vô học passion gì tôi sửa tới trời nó hồng gì nên đó nè để dùng xe hàng có chỉ có thay cụ hậu rồi là sao cụ thì giờ tụ chân nó hậu ô là giờ hậu lúc này không còn đang là lo chắc to hậu à cho ta này lo chắc to hậu không lo được một lúc à ít lúc này ít đoạn chỉ chào sữa bây giờ cần còn là nó là $9 nữa El Salvador nó là $9 nên chỉ tập bốn nhiêu lên là tôi chỉ lấy $9 thì lo gì cơ rồi tôi dọn nó giờ hôm mà lu Swami nó mà lo chắc rồi nó là gì lu Central Square này có một số họ từ lắm một cũng nó cũng họ tăng cho thế souvenir thế chỉ cho nè thì cứ là cho nên một gì nó gì hồ nhau San Salvador là xin nó giờ lu ili ở trên này của pro ở trên này của bé à thì hai trong này trồng mông lên đây một trong đó không sẽ phải ô là xe chập rồi ạ là xe theo lọt không mà hậu chập tá đây giờ ít lúc nào mình trên bị lia gì qua ml nữa cứ sao đây giờ gì qua ml nữa lọt không là lọt xe chở mà hậu nhập Brazil thế à cho tới chờ sau American đó vì thế họ nó lớn môn tàu hay lên nào ok lo cha theo cá cha theo cá gì cha luôn cá gì cha yeah đấy là $9 họ tới chờ nó tới $9 cho chờ không nó không có bao nhiêu sao你自己啊thì mình cả tên à even though là $9呢我赚到了。有二路吗？二路。 Busque nuestras ofertas hasta con el 50% de descuento. Anfitrión, la vida, esencia, protect, Colifac. Anfitrión, la vida, esencia, protect, Colifac. De Moxidor, Colifac Omega, Textidor. là dù chỉ tân đồng thế chỉ bún lu thế tôi ở chỉ nó đó nè ta trồng lại ít xa bây giờ tôi kiến nó chỉ là chỉ tân đồng mình đâu tại sao là việc chấp rồi luôn còn nó còn mà bây giờ chấp rồi nè còn nó mua tu sát gì mua tạt lúa tha hẳn chuyện gì cho khó lên nè vì thế lúc đấy chờ nó mua tu sát cơ xin đầu sư tôi hành chị một giờ họ từ là yên mua military control tới kế nó thuộc khó lên nữa thì cũng thấy mình chỉ trốn đi sai vì tiền lúc đấy chờ nó chẳng mua tu sa lo hành lý nó thì lần gì nó cũng chỉ bỏ trả thiết đó xin lỡ thì có chẳng pha cơ nó thì cũng sai thiết thì cũng chẳng pha thiết hôm nay bé là cái nó chưa the other way quá ok bác sĩ đó tổn nó chưa thì tốn đồng rồi là bỏ cho sĩ tân đồng nó đa hơn là chỉ vừa xa xếp bỏ cá nó ok là nó mà chỉ mất chiến đồng mà nó chỉ ta lên nữa đâu cho lại cũng xa xếp khác lên kìa wow có chỉ tốn đồng cơ mà lo thế tiếc có chơi nè cần ngủ có chơi nè ít đây nó chỉ cho sen nó chỉ cho sen nó chỉ cá cho bên nó chỉ tân đồng nó nè cho tôi bên mình cá cho nó tôi cho nó có cái gì để chỉ nhau hay luôn có một loại gì thế nè loại gì chấp rồi lên tôi là mấy tế mà enjoy chấp rồi lên thì nên sai enjoy lý là chỉ nên tôi lý nó nè nếu có chuyện sai thế mua tu sát đó chỉ lo có chỉ thà cái yêu thế lo có chẳng phải chấm một pickpocket là giờ snatching thế này là purse snatching thế nào đó chỉ mà cũng chỉ bỏ trả thế thì cũng nó được nè cá hay là I think lúc đấy chờ nó auto Asian to sao cũng chỉ bỏ ít to Asian cho lại Asian chỉ cho to đó chỉ cho pháp là đối Asian thế còn特別mình chỉ là lúc đấy chờ nó bộ thủ tụng cả một mình nhau nó thấy sẽ cho bộ bây giờ nữa nè được form ấy họ lo prohibit chỉ bộ tại Asian thế du thế gypsy tôi lúc đấy chờ nó chỉ tôi tôi nó nên chỉ bỏ ít du lên là họ nó chỉ một du nè tôi họ du mà là cho là tàu Caribbean sẽ chỉ cho tôi
lọ trâu tòn là gì lúc tới chờ nó chỉ bua Caribbean Sea nè giờ lấy được hỏi từ lò thì chỉ bua cho nên đun từ lò nhau lúc tới chờ nó chỉ thì chỉ một đun nè thôi sẽ cho bao gì cho nó là dùng cáiเขาtrông chỉ một tụ bua tụเราหลวง sẽ ta chỉ con chỉ đun chỉ bỏ tụ lấy nào cái tụ tàn nó nè thế Asian là chỉ bỏ thế cho nên Gypsy nó lấy chỉ cho nên nó chỉ desirable tụ nhau lúc cho nó chỉ tụรัฐบาลnếu hôm mà Martinez thôi nè nếu có một lúc tới cho nó chỉ chỉ bui cho nên tụ nhau nó chỉ thế chỉ một Asian chỉ một đun nè cái ứng chỉ bỏ tụ đun lên nhau nó nè cái gió lên được hai cái cấp nó chứ sao sẽ OK sao mà mấy cái này nó lúc này chỉ có được bên nông sản bạc à cái gì thế tiền à cái gì thế là cái gì thế mua thế mua à right here everything about it so luscious chị gì nó nói nu lên đó cái mà anh này plan lò thế nó tàu hủ đá hay liệu nó tàu được rồi thế nào bỏ chơi giả lấy nó tà liệu nên cho mà nên chủ động tàu vậy theo nên sẽ đi khổ đó yeah mà nhiệt nó cái sao họ tự chữ nó thay lấy xem mà lấy nhiều cơ của tôi là nó mà lấy bỏ mà lấy hủ pe hủ cho này Chino nó nữa và Chinese họ cho này Japanese nó chỉ lấy chú Hà Bông lấy cho bao áo giả nên đó xem nữa thì pe tôi là nó chỉ lấy một pe hủ Hà Bông lấy Chino nó nữa chỉ lấy cho bao áo họ nên bao đúng nó sẽ chỉ sao họ tự chỉ là hay Hà Bông thế Chino rồiอยู่sao it's okay bây giờ dùng lên nói chỉ cái liền you chết thế si nó là sao lần trước chia cũng tại sao nữa cho Asian cái lần trước cho bỏ Asian họ nói theo thì lần mà lần trước chia cũng liệu lần chỉ cho một đu hậu to nó giờ anh only one nữa chỉ tại sao nó chỉ bỏ từ đu hậu lên chỉ lần chỉ cho bỏอยู่thế lần thiên chiaอยู่hành à I know但是lần chiaอยู่lần只会加อยู่เลยlần只加lần dùng cái thế我知道OK ตัวสนั่นน่ะแล้วกูบอกเดี๋ยวกูให้ตัวนึงเจ๋งๆแท้แล้วตัวอินเทอร์วิวกูไป要ให้ตัวละชาโน要 TV นั่นน่ะ host El Salvador นั่นน่ะมั้งที่中些个我怎么了就ตัวอินเทอร์วิวกูเที่ยว Okay, but you speak English and what is other? Oh, my name is Laotian from Laos. Okay. Yeah. Okay, what do you think about Salvador? Oh, El Salvador is very beautiful. I was underestimated the beautiful of it. When I came here, I was surprised by how beautiful it is. You are here. What's the reason? I'm here for vacationing. I spent 4 days, 4 nights here. So today is my first day, and I'm very happy. The people are very polite. The food is great, and I'm so happy that I come to El Salvador. And what do you think about the security here? I seen a lot of soldiers with military weapons, so I feel like there must be some kind of crime, but I'm not afraid. I'm a tourist, so I don't worry about it. What do you think about downtown of El Salvador? I haven't been to a lot of area, but this area is nice. Central area here, a lot of historical buildings, a lot of people, a lot of friendly, a lot of food, a lot of souvenir shops. So very nice. Okay, and you are here with your wife or? Yeah, that's my wife right there. We are the two couple. Oh, yeah. Really? That's nice, and that you have a good vacation here. Yeah, I love it. The first day, I'm so happy already. We still got 3-4 days to go. So tomorrow and the next day, we're supposed to go to see the Mayan ruin and the volcanoes and the old cities also. So we're gonna have a good time, I believe. Okay. Is this your first time here in El Salvador? Yeah, my first time here in El Salvador. Yeah. Okay. Thank you. Thanks, sir. And nice to meet you. Yeah, thank you. I appreciate it. What's your name? Can you write? PASH Yeah. Adorador. ¿Ya verdad? Adorador. A video, a short video only. My partner he is complete the video, the interview, but don't worry. It's I don't know how to say it, but I don't speak very well my English. It's okay. Okay. We are, everything's on social media these days, so don't worry about it. Okay.
Yeah, I'm glad for the interview too, you know. Okay, thank you. All right. Me avisa, compañero. Thank you. Okay. I love your cap. Yeah, I buy a lot of souvenirs to bring home. Yeah. People gonna buy shirts for my kids. I buy several caps, and she's gonna buy some clothes too. So we happy to visit El Salvador. We very happy. And we are happy también. We are happy too. Yeah, that you are here. we are here to support the tourist industry. Yes. Yeah. Okay. All right. Have a good vacation here. Thank you. Thank you. Thank What's you. your name? What's your name? My name is Luis Muñoz. Okay. And your cameraman, And my cameraman is Leo Ramos. Neil Okay. Ramo. Nice to meet you Okay, guys. nice Yeah. to meet you too. Okay. Thank you. Bye. Take Okay, care. seeing you. See you soon. Thank Okay, you. bye. El Salvador TV cho tôi interview cụ thia, lấy một cho tờ hồ Channel cậu nữa nè. channel cậu nữa, hồ là lúc tới chờ nó thì À. cụ học của tôi dùng một giờ đâu lúc tới chờ, để lấy thì thay, thổ ư một Mà trò, lấy kỳ cân cội đó. còn làm việc là lấy tôi interview ư theo, rồi ta chỉ lấy chỉ có hai lùm ăn kia là hai lùm mấy, thì hai tôi mấy chứ, ta chỉ tôi nói là hai tôi lùm ăn kia thì nữa, một cho hồ lấy channel cậu mà nó nữa, để ư become famous theo. Có famous nữa, có Yeah. famous lại lại. Thế Yeah. nên gì có cộng một cái đó. Yeah, cơ, không lo. Ok. Một Phải trò. đâu, một số souvenirs. Một vô khổng nó khổng hậu thế. Của bài chùa chứ cũng mất khánh chầu thế nữa. Nào lại chờ pan đấu lại chờ pan đấu rú cô từ đó thế hả? Olha, Ok. có cho tập. Lúc xưa nói cho nên là nó sù nè. Salvadorian cho nó mà authentic cuisine trong nên nó mà. Nó cũng nó cái bột chi, cái chi, xả là thêm mỏ thêm, xả là thêm. Chỉ tại beef stew thêm, pork thêm, xả là thêm mỏ thêm. Thế là mới cho con tortilla là cho pupusa nó đối non ra thế nào. Thì có mà muốn cho nên là cho nên cái rau tỏ rau khô nó tỏ rồi mà nó mà trên là nó lớn nó lên nó trên nó như là cho authentic dish nó mà chỉ cho nên là nó lên nó lên nó nữa là cho nên nó nằm mà thì cứ nó là cứ cá nên mê thế cứ chỉ cá hành nữa có xì lạnh nó cho nó chỉ xem là rồi bây giờ rau mà Tại beef stew nó cá có. có sao cái chả vâng có nhiều lắm rong cơ có là kỷ lục thì cái gì nó đâu nên sai ở Thái mình chỉ đâu nên sai nó sẽ mà ở trong đó lúc xưa nó là một yếu souvenir nữa nó mót ta là chứ là một yếu chỉ cho mình ở giàu chứ souvenir nó tỏ chứ souvenir đâu đó là chứ một số một giả từ mà yếu đâu nên sai souvenir nó tỏ mà cuốn gầu lên nữa. Okay, welcome to the show, Jarek. We are in San Salvador today. Today is January 2023, and I'm going to ask Jarek about why people portray El Salvador negatively in the world stage. When we heard about El Salvador from the United States, we always hear about crimes, violence, and poverty. Jarek, can you tell us why you have that kind of problems? Yep, hello everybody. Yes, one of the things is that, you know, between the 80s, 70s and 80s, it was a very bad situation in El Salvador because of our civil war. So it was one of the worst civil wars in Latin America. So sadly, we were part of the consequences of the Cold War. So for that situation, we have that famous around the world, you know, mostly in the United States because they were also involved here in El Salvador. So it's for sure, you know, after the Civil War, there were many consequences. That ones that we know, it's about the gangs that are very popular around the world. They were here two streets. So they started in LA. Is the street 18, 13. So they were really famous because they were doing a lot of things, bad things here in South during the first years of the century. So that is the situation that we were suffering during many years. Nowadays, the situation is really better. You know, as we know, in El Salvador, we are in a state of exception. So that means that right now the militaries and the police officers can stop all the gangs and they can put it in jail. So right now we have a record of about 60,000 of gangs that are in jail. So, and the people, they can feel safe. So we are gonna pass by today of that
very bad places, or the ones that the people say that it was very dangerous, and you will see the people happy, the people selling things, the people enjoying now their life because the situation is really better. Now the government is doing a very good job with that situation. For that reason, we're gonna see security everywhere. Now El Salvador is one of the best places to visit in Latin America, and it's for that reason. You know, security is getting better. It's really getting better, and also we are moving that page of the consequences of the civil war, and also Okay. getting better. Yeah, I heard your president Nayib Bukele is a top president and a good president, and he arrests a lot of the gangster, like you said, and especially last year to this year, we heard good news about El Salvador. Do you feel the same? Yes, it's for sure the most popular president. It has about more than 60% of the acceptation of the countryside, so most of the people support him. So it's about 70% of population support him. It's getting really better because he's changing the image of the country, so he's doing a lot of promotion around the world about that. So now the image of the country is about the surf city. For the reason now the name of the country is Surf City, or that's the international name in tourism. And also it's having like a better deals with other countries. It's trying to get the best image of the countryside. And yeah, as you mentioned, most of the gangs, or 90% of the gangs, are in jail, and the other ones, they are almost there, because you know the militaries are in all that towns looking for them. Okay, thank you. Yep. Jarek, thank you. Okay. 但是呢，我讲你老学路中华手机偷盗了呢。手机偷盗呢，了，我头一切基本能够那么呢，轮中了呢。ประมาณ1 ครึ่ง的 San Salvador 呢ไปหล่อวอชินรู้ตรงเมเนาะเจกูไทยตัวนี้เดี๋ยวไปใจรถไฟละมุชัวรุ่นตรงเนาะอย่าปวดหัวจะแล้วมันจะเสียว่าจะ FNL เนี่ยแล้วคอมเบสเนาะแล้วชิดตัวขนาดน่ะเจโซเวียตป้าจะหนึ่ง FNL เนี่ยแล้วเจจะในตัว El Salvador government เจแล้วชิดตัวขนาดน่ะเจแล้วที่ลีเจ้าตัวชัวจีงานลูกซีดีนั่นได้ชวนเนอะอีกแล้วก็มาให้เจ้าเจอ history ตัวนี้ลูกซีดีนั่นก็กู้เลยประมาณลิจิปวดแต่ช่องละเนอะมาหัวซูจิโตโตเนี่ยเขา El Salvador นั่นนะ Yeah, nhớ đi Hmong North the San Salvador นะ hotel อีสมงครึ่งอีสมงครึ่งโอเคแต่ฉันก็จะเนี่ยเราชวนลูกซูจิเล็กละ Suchi Lake เนี่ยเขาซูจิซีดีนั่นนะลูกเล็กนั่นมาลอดชับเลยที่วันไปบุกเคโนนะเดี๋ยวเราจะเราชวนลูกเล็กนั่นตาจะมาชวนเขา waterfall ที่นั่นมาเดี๋ยวนู้นเราไปจ่ายรถไฟอีสมงครึ่งไปมาตัวจะลูกซูจิโตโรซีดีนั่นนะลูกซูจิโตโรซีดีนะอย่าลูกได้เชิญลูกซีดีอย่าสเปนอยู่ตัวเนี้ยวันนี้นะพอโถอีพาจิปนนั่งก็อีนั่นนะจะสเปนอยู่ตัวเซ็งลูกได้เชิญนะเดี๋ยวตัวเนี้ยเขาลูกซีดีซูจิโตโรนะวันนี้เดี๋ยวเรามามูต่อเซนซาลวาโดนะมาเดี๋ยวรุ่นตรงนั้นก็กู้เลยวันไปสเปนอยู่นะมารีบไปตายตัวไทยลูกเชิญได้เดินนะที่กูให้ตัวนี้ป้อเลยเดียโรงเรียนเดินนะมาว่าจนต่อ Ok thì cụ dành cho lú lệch nào cho nên xảy ra lú nằm here lú lệch lót chập lời nhá hồ lú tết chờ nó giờ hồ lót đi nó sư theo thì lót cơ theo con gì bố to mà dùng câu cơ là chúa xé xong đã giờ là muaไฟฟ้าnữa nè bữa nào cho đèm mới có đèm là muaไฟฟ้าthế nào mà thì một trong vùng rồng nó là cho nên sửa lúc tới chờ El Salvador nó nằm mà cô hay lưu cái mình chỉ là lúc El Salvador tới chờ El Salvador nó mua lấy xa lan tụi nên nữa đó là mua lấy all lan tụi nên để chẳng sòn nhẹ chỉ là nó kỳ cha chỉ đoàn chỉ trồng tôi ít nung nó nằm mà chỉ là chẳng sòn nhẹ cho nên nó nằm mà
thì cho nên ở cần đó ta high school nên nhiều hôm lên năng của percent sẽ là cho tuân luôn sai luôn à vì thế là lúc tới khi rồi nhẹ thì là ba nhẹ ba chỉ một khứ nó cứ hậu theo mua gang vải lên nó chỉ là chim cần đó nè chỉ là rồi nhẹ là thế li chỉ cần đó xe này lúc tới khi nó chỉ là thế rồi nhẹ nó của hai nó rồi này bao à. Derek, can you tell me about the lake here and what it's used for and when did it happen? When did it create? For sure, yes, we are in a Suchitlan lake. As you can see, that Suchitlan lake, that's the biggest lake in the country. It's 125 kilometers. It has about, the average deep point is about 350 to 400 meters deep. In this lake we use right now, as you can see, for boat trips. Also, people, they do fishing here. They do sivas in this place. We call it mojarras also in Spanish. And this place, it was created to create electricity. So it's after an hydroelectric press. So this is called Cerrón Grande. That's the name of the hydroelectric press. And the name of the lake is Suchitlan, the place of one of the snakes. That's the translation to the Nahuatl word to Spanish. Thank you. Okay. Okay, that's not even the Suchitlan Lake, no. Cái lúc lake ấy thằng ta ư dạng bớt số nè, đó chỉ bên tì lo, ý là đã hà nó mình gì lại có, bỏ dây cho nó, thì lúc lake lì của hai nó lúc lo chấp rồi nhá, họ lúc tới chờ nó, dùng câu câu đi theo. Đi sai cho Trung Hà nữa, El Salvador chỉ qua bài cho Trung Hà trong nó sẽ nữa, chỉ mới khó tiết tụ liền, chỉ lúc tới chờ nó chúa cho 2% cover by volcanic ash nó nữa mà, bốc thổ nè. Mua volcano chỉ volcano từ chỉ ra nó chỉ volcanic ash nữa mà chỉ tới Trung Hà này trong bao giờ nữa mà chỉ mà tua tới nhân đông nó cho số đó ash nữa mà chỉ lúc tới chờ nó mà ở chỉ đông nó to hồ rong nữa là chỗ tao mình nhìn đã tới có thể tiệt sư chỉ phần đầu chỉ cho Trung Hà rong lên nó sư chỉ rong của nó hồ kia nó là mà chỉ rong yêu chia yêu处理nó mà giờ chỉ lúc là cho nhu cơ lấy cho cái nhu họ nói chỉ cá đi nó cho họ lấy hai tiền lấy cho nhu chỉ lấy muốn nói rốt bố số trống thế nào chỉ là phong exercise tại rồi mù bố số trống mà muốn nói rốt số mà đã khá lo chỉ they get like a really good workout chỉ là cho cái muốn muscle nó nè chỉ phò chỉ cá đi nó chỉ tôi nói giờ lên từ từ cơ nữa chỉ là dùng cái nó tỏ ở tỷ Bê là tỷ Mỹ Cà thia Argentina lần đầu先mà lúa nhu cơ theo đó chỉ muốn rau đồ nhu nó lấy tới Trung Hà rong lên nó sẽ chỉ nhu khen tới nè rau rễ trong chuột đó nó tới nhầm lông sống lông đồng nó sẽ chỉ cái nhu chỉ cá lên nó là mà đã nó nằm mà chỉ lợi dụng cái nhu là non đầu xứ nó là mà chỉ mua chơi yêu chơi yêu chú nó là hay lên nó cho nên bảo à nhớ rồi cho cái tin nó trả sự được ta sẽ nó cũng là một thả tròแล้วรู้สึกว่าเนี่ยEl Salvadorนั่นเนอะปีปถอยเช่จุปยีโจละมูเสาตัวถอยเช่จุปเจ้าโจอ้อน่ะไอ้เจ้าของนั่นโซเวียตเจ้าของน่ะมอโซเวียตเจ้าตัวป้าโดยเจ้าราโบน่ะทนเดอร์ไม่ถูกพริสนือป้าเจ้าหนึ่งส่วนใหญ่น่ะเจ้าหนึ่งให้เจ้ารัฐบาลก็ชอบจีเจ้าหนึ่งส่วนใหญ่น่ะเจ้ารัฐบาลเจ้าโซจูจิลิมอถูกพริสเนื้อตัวต่อดาวทองต่อเจ้าต้านชอเจ้าหนึ่งส่วนใหญ่น่ะแล้วเชิญตัวเจ้าgovernment troop น่ะแล้วเชิญตัวจะทหารเอา support ไป government นั่นน่ะจีถนนในปนฮอจะแล้วจะ FNLN น่ะเราสมบูรณ์เนี่ย El Salvador น่ะสมัยถอยอีเสียเจ้าปัวยีเจ้าตัวยีเจ้าอ้อนนั่นน่ะจีนี่ถึงฮอจะ FNLN น่ะแต่ฉันก็รู้ชัวร์เลยจะน้อยจะลู่จงสุจิเท่าตัวนั่นมาจะ Rabo เขาเชิญย้อนนั่นมาจี Soviet supply weapon Soviet ว่าเจ้าของชิ้นต่อชิ้นตัวนั้นตัวป้าตัวเลยจีเจ้าของนั่นโซเวียตเจ้าส่วนใหญ่เต็มบอมเต็มหมดซื้อเนาะในใช้เจ้าพอเนาะพออากาหมดซื้อเจ้าอากาบอมโจโจกำบินมันพอดูเทียตีเทียเจ้าพอจะน้องเนาะจีในชิปเอาจะปถอยอีเซ็ตจะไปอีกจอนั้นเนี่ยเขาจะ FNLN อะไรอย่าง El Salvador Civil War นั่นน่ะจีแล้วชิ้นต่อชิ้นตัวก่ออ้อชงจีตัวลีจีจบพัดตัวหนึ่งเนี่ยเขารู้ได้เฉยน้องเท่านั้นมั้งvì thế Sovietป้าcho FNLN อเมริกาป้าcho government troop นั่นน่ะจีอ๋อจะหนึ่งนะชิ้นต่อชิ้นตัวก่ออ๋อสองอย่างรู้ได้เฉยเนาะจีรู้สุจิสโตโดนั่นมาอย่างละคอมเบสเนาะละคอมเบสต่อเชิญตัวจาก government troop อีตัวป้อนเนี่ยตัวเชิญจ่อจากตัวจอนตัวเนาะแล้วเชิญมั่วจะลีนังกูพาตัวจอตัวโตสู้จาก government troop เนาะจีตัวตอลีก่ออ๋อสองมาเสาเนาะจีจะพอเจียนั่นมาจากถนน Soviet supply ด้วยจาก FNLN นั่นก่อนแล้วตัวก็ยิ่งcho government troop has support by America เนอะที่ make us ป้าจะ government troop
Soviet ba cho FNLN cho rebel nè thì cũng cho nên là xua luôn trong này luôn trong là xin đầu tôi nhà chập rồi bí cho tròn nữa nè màเขาnói ấyเขาchỉnh chẳng họ luôn trong Suchitlan nè mà cũng thấy lý do chỉ gọi là thâu của là một là một thay document nó sai thì chọn nhẹ cân cổ nó lúc đấy cho nó to chọn nhẹ là những mua số vụ vấn đề cân cổ đi theo thì xin đầu xin tôi bỏ cho lo hành lại giờ là thế lý chọn nhẹ ta xin nó nằm mà nó hay chỉ thầu thầu mua sầu ta là nó chỉ nó sâu ta nó chỉเป็นสังเกตmua any ผอmua chữที่ของ anything related to the war นะ chỉ lời thì cũng mua cho nó thâm bản nữa lời mua lời kia về được ta đó là tụ chữ này nó lúc chế nó là cho khổng nó như chó nó chỉ thầu lúc xưa này chỉ nó mới dài hố nó thò underground nè chỉ nó mới cho khổng nó dài hố ground nó nè chỉ after war everything tiết tụ này chỉ nó mới thò đó là display đi nó chỉ đi bỏ cho khấn nó nè tụ chữ này tụ chữ restaurant nè chỉ nó chắc dùng mua cho nó display này lúc restaurant nè cho nó cabin nè mà cho nó một chữ cho chỗ nè phật đu chỉ xin đọc xin tôi nhà hàng bé nhưng nó cho bộ thổi sẽ cho bộ gì chồng đấy cho cần đâu nè tôi xin này cho chỉ cần đâu sợ này bộ cho nữa khó cho đàn nó nè mà vì cái Soviet sao ba cho FNLN nữa còn dành cái mỗi sáng nó có communist cả ta tôi xin mình cái chỉ bảo rằng mình cái gọi là một pro democracy nó chỉ mình cái thứ support cho government troop chỉ cho bênนึงnó xin đọc xin tôi nhà hàng lên nè thôn nè ta xin nó cho tiết tụ ta rồi chỉ cho chú yên chỗ ta để chẳng khơi tối cho nó lúc nào mình cổ gì nữa họ nói cho một chữ lo một chữ gì chỗ ít xuống nè cho nó nè họ muốn đâu giả thế machine gun cho nó nè cũng cho nên là số ấy bây giờ trong này nó sẽ họ nói giờ họ chỉnh chứng cho nên là số để luôn trong Suchitlan nó ok lúc xưa nói là nó lunch từ lúc tới chờ luôn trong của Suchitlan nó nè họ chơi nó mà rong chập rồi nè cũng tại combination là beef chicken and fish chỉ tại seafood platter nè thì còn mấy cái trong này nó dễ chịu thế ít cho khổng nè họ có con drink mà cá cha là xe cha vậy đây giờ cho Indian uống nè Indian cũng chấm biển nó là cá cơ thế sao sẽ có cho seafood cá là vậy tại cái sai thì giờ lấy seafood grill platter cho cô đó nè đó chỉ mua seafood không nếu mua mix seafood đó chỉ nó mua soup lo mua soup cái gì cá thế mà cá thế là yeah it's really good cá khô đó chỉ mua soup sao thế là cho món nó cá khô thế cá là nhóc họ xin đi nằm mà trong chập lời nè lúc restaurant nhóc kiên giang kiên được nó mà thay đồ này lúc lake bà ta nè hú cha này lúc lake nè số đồ Suchitlan lake nè thì cái nhóc nằm mà trong cô chập lời là cho là nó lúc restaurant nào good scenic view nữa mà thì rồi rong có cần có cái nhóc số lúc hotel nằm mà có nó good view chập lời liền thì thay mình chỉ cho nên cái ta tỏi nó sủ nè mà nhớ họ luôn trong Suchitlan nhớ ở San Salvador nữa trong có cần có view nữa mà trong có thế lúc restaurant trong linh nó nè mà restaurant trong linh nó ở của xa của tài nhớ tài mix combination nhá El Salvador nè cái chép lá thế cái xa chép lá là chả lấy của một combination beef chicken theo dê chỉ fresh cơ khá cơ nó lấy hệ tiền seafood mà fresh chắp lờ nó mốt tí lò xí mốt tí nó lò cho ướn nó xí nó thì cá hành mà cá tiền á cũng tông món nó theo cá là theo thì cái tôi xem nó ta chạyแต่นอกจากแล้วน่ะถอดเที่ยก็ใช่จะได้พบสามแล้วนะที่แล้วนอกจากนั้นเราจะเมงนอกจากเอฟไทยแล้วนอกจากนอกรุ่นนอกจากที่จบล้านน่ะมาเอาไปมันนอมบ่แล้วจะแล้วนอกรุ่นนอกนั่นย่อมาเขาก็เลยเขาเมงแล้วนอกลูกนอกจะช้าเกินเที่ยวสุดท้ายเหมือนใจจงมาช้าเกินเที่ยวจะอยู่หลอดซอนไอ้เพื่อจะไปเจอไป
mù tôi là khó chia thế rồi in trong gỗ nó khó thua nó nó 我知道。lúc xưa hồi nó lấy cho ư lò xùa ấy tụ bao mấy nó qua lội giang nè, cigar nè nè, thì nếu bia chú ư thế kia ư thì nó mới chấm lông lội giang cổ lên tới nè mà, thì giờ lội giang ga nè là mà, ok. Sí, para este mes está más lleno. Lội giang về cho cigar cho nó nè, nó mới cổ tôi chỉ bán nó chỉ đồ là nè, từ hồi lội giang chị hầu. Chỉ cái áo uốn nó chỉ có sẽ kia sao, nếu kia có roll cho cigar nữa nè. Chấm lông lội giang vậy. Is cigar very important crop in your country too, or no? You export a lot of cigars? Right now we don't export usually so much. In this town, it's very strong. It's Oh, very strong cigar. very income. Yeah, it's a very good income for the For the locals, right? For the locals. Ah, So for that reason, the production that they do is all the tobacco that come from Honduras, most of them. okay, They import it from Honduras, and that's the way that they roll up. okay, Now in the she is one of the oldest one that she's doing that yeah, part of the job. yeah. cổ mới chấm lông bên mây gì mới thấy chấm lông nó lo gì mới để nó lo cổ mà Cigar nữa, lo cigar, yeah, why no. Thì nó kia có cổ này, có dấu cigar, oh okay Yeah, it's a bit roll tight. it. Tight. yeah okay That's the way. Wow. cổ chị dùng nia nó còn chút chua thôi thì con ta có mấy thêm lông rồi nó cổ rồi cổ nó to to à còn nếu tôi tớ nếu chủ mấy mê con cổ vậy nó này Okay, you already know them. My guest today is Eric, and I'm gonna ask him to talk about this lava here and what's the name of the city. And this city used to be a gang headquarters too. So he's gonna provide some information about this area for us. Go ahead, Eric. Hello everybody. Yes, this is La Meca. This is a community called La Meca, and this is the lava that we have from 1917. That's the San Salvador volcano. All that lava came the 7th of June of 1917, and now we can follow the petrified river of lava. This is one of the places that we would never bring travelers or tourists because of the danger of the presence of these groups. That thanks God, and then thanks to the administration of our current president Nayib Bukele, he has been doing an incredible change, and the 99% of the country you can travel north, south, east, west without any issue. This is the evidence, this is the proof, and this is the lava bombs. This is what we call bombas de lava. This is what a volcano throws in an strombolian eruption. On the other side we have the racetrack, as is called El Jabalí. El Jabalí, that stands for the wild boar. Oh. Wild boar, that's the meaning, that's the racetrack. And at the background you can see some of our most beautiful volcanoes from the western side. From left to right is Salco, known as the Lighthouse of the Pacific, Cerro Verde National Park, and the Santa Ana. Santa Ana y La Matepec, a couple hundred people are going to be hiking this volcano today. So you're invited to come to this amazing country. If you're a hiker, this is paradise. If you like food, this is paradise, and we love to welcome people and make you feel comfortable in our country. Thank you, Eric. My pleasure. Tại sao nó lấy cho là số volcano nè, cho nó là volcano rock. volcano rock Chỉ dùng có chấp lại đi. wow quý cái ít cho chế đó Nè thì trong cái lúc làm một cái. lúc nó nhỏ đó chỉ xí xí theo你叫了小路volcano，那路 volcano 那到头一些就不够下，见错了都让那见到行里呢，见每家人是早年鸟走叫 volcano lava 那呢，见了的话volcano people 那呢，
nhớ là nó là cho vắt trên nó gì nó chỉ là hậu cho đây nà lò rồi cho bao giờ nó chỉ cho bao giờ nó filter cho đây chỉ là mà hậu cho đây nó chỉ chỉ một đây hậu nhau ra nó chỉ là mà Olin được xin mà chỉ nếu cứ cho là xua lava nó thế vì thế lúc tới chờ El Salvador nó mà giờ volcanic country nó mua volcano chỉ volcano cover cho percent cho 2% lúc tới chờ nó chỉ nếu thế cho là xua nó chỉ dùng cần có ra nó mà thổ y mua cho ngang nhá nó này但是nó chỉ mua là chỉ bé thiết多学到腿嘛，多学知道的环境，petrol 上呢还只bé知道落来呢，你还得标志上大了个多嘛，要做到大陆多天 military personnel 多thiết多到呢，但是nó save 了，แล้ว么叫 gangster 呢，叫么够大了，就只mua gangster 了，就bé thiết多到呢。Wow, lucky更高了，摸蒙插了，那不会都小。Wow, 跟姐嘛。đúng chia sao mà wow rong cô tiệt tiệt ya rồi tiệt tiệt tôi muốn đâu tới chờ tới chỉ tông ấy một mũi cho lava rocks ấy thế tới chỉ not this much nó mình đâu tiệt rồi tới chỉ cho lava nó rong cô charcoal á nó chỉ pure rock á nó chỉ pure nó chỉ ra very porous chỉ tới chỉ cái mà cái đấy mê là một souvenir nó mà cái không mua say đắm wow rong cô tiệt tiệt rồi ok cho volcano nó nhớ lúc city là mấy cả nó nữa mà lúc volcano ya là mấy cả volcano nó chỉ nó cho là một số nó chỉ là số cho volcano rocks nó cho nó mà bao giờ nè mà rong chắp rồi đâu chín đâu lên chúa bố bể lô đâu chắp rồi bể lô rong sen đâu thì nó nó cũng cho là số lúc city là mấy sa nó lòng được San Salvador là li giờ lúc ít số mông nè suburb de San Salvador là thì nhưng đây là theo thì cái con rong này thì cho là xua cho bao giờ nó mình đâu thì tiền đi đó xua mà có chứ rong chả à nếu rong có chắp có nếu có chia cho bao giờ phía hành thế đó là nếu làm một filter đây nè thì ra nó lon na thì làm một cho nó một cái cho filter thì làm mà hỗ trợ đây nó khó chỉ một đây thì ra nó dry hơn nè khó thong hơn lên nè thì cũng cho nên là xua nó rong sen đâu từ bố bể nó rồi đó bố thủ chứ bố bể nó mà bố bể lúc trống volcano trống bố bể nó chỉ mình từ đó là nó đâu thế tiếc rồi yo thầu lúc time đó ít xe cho bố cổ xa nó thầu nó thầu lúc trống nó erupt nó wow chụp bao nhiêu là mà so amazing mong chấp lời rồi yo chỉ ước tôi bỏ đâu thế tiếc rồi có khởi lúc mình ngay một số vấn đề mà ní kia có khởi nằm mà khởi lúc nó chỉ ngay cho ngay lúc mình sẽ nhảy có bên lúa mùa no tên là có bên lúa mùa ngay lúc sai ở đám mùa xong cả lúc nhảy nhả trồng cô tiền liệu This land for us was ta xin nó biết là siêu cái UNESCO site nè của tiền Joya de Seren nó nè bấm màn lý số mong kháng tỏ San Salvador là còn nói vậy cái UNESCO heritage site nó nè ít khó dùng sách chấp lời nhất là San Salvador nóจะเป็นหลักชวนนี่จะเป็นหลักชวนนู่นนะเขานำมาร้องก็เกิดเป็นในยัง botanical gardens นั่นนะร้องก็เกิดจะเป็นต่อยอดหมู่ชัวเขาใส่ต่อนั่นนะก็ปรุงเสียนะจีในเจ้าเสียไอ้เพื่อนมึงกันคนในตัวนี้ใช้เนี่ยตัวจันนั้นน่าจะจู่ชัวเขานั่นน่ะเขาร้องชับเลยที่นั่นมาร้องก็เก่งกว่าเขาเนาะร้องก็สุริย tropical country. Okay, Eric, tell us why it's important to see this site. What's the site's name and tell us the purpose of this site. What is the main reason why you should visit the Joya de Seren? Why this is a UNESCO site? Well, there are three main reasons that you don't find in the rest of over 400 archaeological sites that we have among the Mayan route. Number one, here we're talking about regular Mayans, just farmers. This is not related to any elite group. What you find everywhere you go, places such as Tikal, Copan, Quiriguá, is from the elite, from this part of the society. Here we're talking about the part that is missing, which is the regular Mayan. These are the regular Mayan farmers, a very well organized group of people. The oldest adobe structures standing on earth to this time, it's only here. These structures were made of adobe, and they are over 14 centuries old. That's the second most important characteristic. And the third one is that here we're going to show you
at the museum organic materials, cacao, beans, chili peppers, that you don't find it in any other archaeological site. And you learn about the daily life of a regular Mayan farmer, what they were doing in the moment of the eruption, the way that they lived, some of their basic diet, and many other things. Those are the main reasons why you should visit, and everybody should visit Joya de Seren, known as the American Pompeii. Thank you, sir. My pleasure. My pleasure. Okay, lúc chế nó giờ Mayan luôn à. Lần chế tàu thổ lúc chế nó ô thổ ít xe chỉ bỏ cho cho bỏ AD nữa nè mà. Chỉ lần chế tàu chỉ là mà mua cho volcanic ash nó chế tờ nữa. Là mua mà chế chỉ lúc này giờ lúc Mayan chế. Ô bỏ thổ bắt ta li của hai đứa này là mua. Chỉ giờ ít coi UNESCO site nữa là theo lúc chế nó rong bộ nó bỏ cả some more damage. Cho nên nhau cán tu nó tôi sửa nó nè mà. Chỉ ít tôi cho nó lợi khó nó rong lên nó nè mà. Almost 360 degrees of the structure. Khó mà nhà rùa nó là lần theo tôi thấy xe cho bộ xa chỗ trâu nè. Đó là chỉ khơi được họ thì thôn nó là trong một họ sư vô vô chỉ là tọt họ sư vô vô trâu gì mà mì cà mà tôi bắt khơi rồi lỡ nè mà. Chỉ khó nói ý khó dễ dò Mayan ruin nữa nè mà. Cũng hay chỗ này thì phát kỳ tôi bán nhiều chỗ lần đầu thế. Tôi cho vào trên nó thấy, tôi khó ác kia là chủ của site có preserve cho monument nữa nè, cho structure nó cho nên thiết tổ sai nè chị.แล้วถ้ามันphát kỳ cũng chuẩn như thế tuần đầu hành đi thế. Vấn đề có COVID nữa nè, có.แล้วtôi cho vào trên nó thấy cho chơi nó thế là chỉ bùa. Nó nè, thế chỉ là nát rồi, nó. Chỉ có nói ý có UNESCO Heritage Site, nhớ hồ ilun trong hồ chả nên gì. Joya de Seren. Joya de Seren, nó nè. Ý có Mayan rune nè mà. Okay, let's talk about the low level of education in El Salvador. El Salvador has a weak educational system. According to UNICEF, less than 50% of Salvadorians graduate from 6th grade. Getting proper education in impoverished communities or living in poverty is challenging. Many people do not see education for themselves or their children as a priority. Also, many don't have the financial means for education. Furthermore, getting teachers to go to teach in these areas is not easy. Teachers fear for getting attacked or extorted by criminal organizations just for venturing into these communities. Another issue with education is impoverished community is student attendance. Some parents don't allow their kids to attend school because they fear they could be attacked by gangs or forced to join them. Additionally, some children are not allowed to go to school because their parents need them to help make money to support the family. These kids have to start looking for a way to earn money at an early age. By only having a low-level education, these kids will miss future opportunity and can help them in the family to get out of poverty. Thank you. Okay, của em về một chỗ lo cho Mayan lúc sáng nào nè. Lúc nào thì là uống cả tờ hư nè. Tờ hư em có cho hư nó tờ you tell it feel good. You tell chỉ muốn mong kinh nó nè mà chị. Muốn nhau nó chỉ là chỗ tờ chỉ cú chỉ tờ hư nó nè, bổ thuận nó nè. Thì lúc khó luôn lên nào của em gam hồ sẽ dùng lấy chán nữa mà. Okay. Okay, khó mê rồi. Sai ở trong tàu hồ á. Cái chuyện cam một hồ xe dùng đi chả nữa. Dùng chả. Dùng trong tàu hồ. Dùng chả. Okay. Okay. Trong mà nhà nó là believe in the qua cả you conspiracy để dùng cả you tờ hư you thích mong gần còn cái đã chọn tờ hư you lúc chế là một you thích mong gần nó nè lớn believe in the chỉ là theo ô lúc chế nó
có yếu tờ khư nó là mà chúa khó khủng chúa tây phê tờ nó mà chúa cái này cái món kinh nghiệm nó tờ nó là mà yeah lần bị lý lên nó là cho Mayan people na phốt thuần na ê hậu tim bộ chán à chỉ tí theo một chơi rổ sao không muốn dầu lên bố chỉ lần nhá hậu chỉ lần rổ nhá đó ok wow cái liệu đó cũng chỉ bài à có mù sao phải tí mà mò tí thông à yeah cái liệu it's good thing that you went in ok ước số Mayan run là cho nó chỉ là cho là nó xuống từ luôn trong hoa tiệt có thể peke nữa nè ít lúc lên mà rong cần cầu này cho là nó xuống nó có bỏ lúc lên để chỉ rồi bé chọn dê nó là chảo lúc lên nó là muốn nè chỉ ít lần nói tuần dê ít lần tuần dê cứ phải dish trong lên nó nè mà thì nó lấy thì họ cá chép lời nó dê dish nữa mà chỉ ít nói cứ ô lúc lên nó mà rong chép lời liền rong có xia thơ khoai blue water nữa nó lúc ai lên tí nè lúc ai lên tí nó ra tua chú rồi này sai lúc ai lên nữa nè được họ nói tụi này mua chia chấp lại nhá họ El Salvador nhá họ nó nữa mà nếu nhá lúc ai lên nó còn nên sắm một tô thì nè for security nữa nè thì nếu nhá họ lúc ai lên nó ok thì sang sẽ bỏ cái gì tay nó popcorn shrimp popcorn shrimp đó nó là famous for popcorn shrimp nè thiên dê thì lấy cái này tilapia chỉ là tilapia là nhá so it looks kind of like tilapia là looks kind of tilapia maybe fresh fresh cái nữa fresh good daily catch popcorn shrimp chỉ nhau thế bảo có tiền không thì nó dê nó nó sao tự cho là jello restaurant nó nó hay tiền thì tôi trông là lúc gió mà cái chúng nó tay nó nè chúng nó tay nó thì chỉ nhau nó sẽ đi chỉ nhau thế nhỏ lúc lên là thế rong go nó nằm mà thì nhỏ kia được view cái rong cái nữa đây là chỉ chỉ ó không phải chỉ là yeah nên để cho nên mua chia thế li mua property nhỏ ra nó là nữa mà thế còn chia mà đi rong go fake nè đấy chỉ real đấy chỉ rong go fake nè cho con mua cái chỉ nhá làm lại đây thì rong go đấy có trong đó lúc xưa nên chia rong này là San pyramid nữa nhà họ El Salvador nó là sao lưỡi tôi thay lúc nào tôi nên sai à giờ khó rong chấp lời nhà họ El Salvador nó tôi xóa nó là mà Mayan rune pyramid yeah Tasamel thoát danh toàn này là số lúc Tasamel pyramid nữa lúc Tasamel pyramid nó có tôi đi thổ cổ phá chỉ trong BC là nó I mean ít phá chỉ trong BC là nó mà thì đến đấy là lúc pyramid nó là nhục hoa là chia to thổi ít chia cho bỏ chỉ cho nó là mà thì là mà muốn khơi tới thì mà muốn nên tôi xóa nó mà thì giờ ít lúc lo nhá hồ El Salvador nó cho pyramid ấy một nó chỉ lúc nào chỉ lo cho nhá Mexico tất nhiên những lo rồi nó lúc nào nằm mà thì giờ ít họ dùng xóa nhá hồ El Salvador nó mà ít thì cho nên tôi xóa lúc nào ít dùng câu theo lúc nào nè thì nó chỉ bút một số này ít trả mua damage là mua corrosion là mua erosion thế nào thì là chỉ bút một chút thì nhau nó thay đổi này sai thì tôi cho Tasamel pyramid nhau El Salvador là nó mà có nhau thật thế nào cú vậy mình chỉ là tận non này sai theo san nào giờ san hút bông nữa lúc pyramid nó tận đại chỉ là chỉ bút bên dưới một số rồi chỉ chừng chúa lên nó giờ ít khó chỉnh chén chấp lời cho họ lúc tới chờ nó hả nhẹ hả chiaเขาnóiอย่าคอมมาซีไซนั่นนะ
chị tôi là nó chị yêu pyramid là Mayan rule nó chị lúc này giờ lúc rong chắp là nó mà chị chua lên nó xí có bao green chị Oh yeah, chúng có cưng cổ luôn. Very similar to Mexico luôn. Đó là Mexico luôn mà rong cha lo cha chiết cha thế steep cha đó. thiên đầu cha Đầu cha thế lo cha thế nếu mà lúc sần thế lúc mông cha nè. I believe thôi nữa cho Mayan nhá bị chống đua là thiên lúc tôi cho lo đua sáng là nó cho Mayan chơi rồi chơi rồi thì chỉ cho lo chỉ cho xe thế nhưng mà damage đâu hành lại bó ta lì thế bó ta lì thế giờ lấy chế số lượng chế chín đấy chế bó ta lì thế cụ thay mình chỉ nói tôi nên sai nữa mà sáng nay sát tóc cá nữa the loop pyramid nó rong lên nó sát tóc cá nữa cho nên là số paper cho degree nữa mà bắt đầu từ thay front side chỉ tao nó chỉ tao backเลยchỉ đi rong lên nó nữa là cá nó rong ok. Ladies and gentlemen, let me talk about the rural poverty in El Salvador. Poverty is a big problem in El Salvador, but it's worse in rural areas. Almost 45% of the Salvadorians live in areas deemed rural. The poverty rate in El Salvador declined from 2015 to 2019. However, in rural areas, poverty has remained about the same. Most people live in rural areas of El Salvador, work as independent farmers or agricultural workers. Also, employment opportunities in the farming sectors are precarious. It is challenging to estimate how much money workers in rural area earn since the business work informally. Thank you. Okay, I think after I visiting El Salvador, I think what the government of El Salvador should do to alleviate the poverty level in El Salvador. The first thing I think is the government need to accomplish to improve security. By having a better sense of security, people in impoverished communities will seek more opportunities that could lead them to out of poverty. Also, the education system needs to be improved. If the new generation get better education, they will likely never end up in poverty. Lastly, the Salvadorian minimum wage needs to increase to level that allow families and individuals to move ahead. The current minimum wage are barely enough to survive. Undoubtedly, poverty in El Salvador is a problem with deep roots that will take years to overcome. Nevertheless, the sooner the steps are taken to eradicate it, the sooner the country will improve. Thank you. nhớ đồ sân gió thì sau đó là nhớ một lúc mò across the street from the hotel đó, cái hotel nó sẽ kỳ tí sao lúc mò nó cũng metro central đó, cái một cái hả food stores nhớ nó là thì sau đó là nhớ là một food court cái là chia món nó thì lúc gì tôi chỉ tao nó cho một phố xài mua cái hồ nè thì là sao chị những chia tao là nó đó nhớ là lúc pollo campestro đó nè thì những chia thì nó lên cho cái lợi du hồ lợi cái trời nó đó thì là khó hay tiền lúc lá là pollo campestro nó mà cắt chắp lời nó chỉ có thể lợi dụng nó thì cái lợi dụng cho pupusa chicken pupusa nó đó thì nó luôn nó là một cheese thế cho cái cho nó thì mà nó lấy chỉ trả thì cho nó rong cắt chắp lời nó cứ rõ là thay rồi đó như thế này phụ cắt chỉ hành tôi dùng tất nhiên lấy trả hành tôi là nó chỉ tốn nó ý nó chỉ tôi cho mua chicken nè chỉ cho cá hành chỉ là nó cho có mua chicken nhá hoặc thêm mua chi nó chỉ giờ này là hay cho nó ít nhục cá rồi nè nó cá rồi chỉ cho xì hàng thế chỉ cho xì à ok đấy cái con này là national dish nhá El Salvador nó ấy thay mình chỉ cho nên sai để trong linh nó xưa it's very kind of similarly quesadillas especially in Chicago quesadillas đó Chicago ok我做啊ra nó giờ ra ở là nhỏ nữa ở là hotel giờ Intercontinental Hotel luôn nè ta giờ ra nó giờ ra mua nhia nhá hồ San Salvador nó nè mà cú là thấy trả đó này sai San Salvador chỉ có rồi rong chỉ giờ nó xin nè họ nữ tôi so nó xin
tỏ tê chị cho nhẹ lờ phê lờ nó mà chị con nói là không muốn nhẹ mà chia chắp lờ cho hồ theo rư rong thế nhỏ ra nó chị ư cho nên là một sủa ít lia nè San Salvador, El Salvador. Thấy biệt đó này sai thì lúc tới chờ San Salvador lúc trong San Salvador nó trong lên nó sẽ mà lúc trong San Salvador nó giờ lúc capital một số Orlando tụi này nhau nó nữa mà thì cũng là những ít biệt đó này sai vấn đề ư cho là một chế nữa mà thì lúc ở San Salvador mà nhau hồi lúc tia surround by chỗ volcano nữa bộ tỷ trong thì volcano ta là sao qua trong tàu